Các bạn thân mến, bữa nay thì khách hàng có mang lại cho tôi một chiếc máy phun thuốc trừ sâu do Việt Nam sản xuất. Đây thưa các bạn, Vikino, mang nhãn hiệu là MPT 768A. Đây các bạn, máy này là của Việt Nam sản xuất nha các bạn. Và hiện tại thì cái máy này là nó khó nổ. Thế khách hàng mang lại cho tôi nhờ là sửa chữa. Và tiện đây thì tôi cũng xin review cùng các bạn luôn. Và cũng xin thưa với các bạn rằng đây là một cái máy loại 2 thì, hoàn toàn khác với cái loại máy 4 thì nha các bạn. Trước tiên thì chúng ta mà muốn kiểm tra cái loại máy 2 thì này thì các bạn tháo cái bình này xuống các bạn. Đó, và đây tôi đã tháo mấy cái ốc này xuống rồi. Chúng ta bỏ cái bình này xuống. Kế đó là chúng ta kiểm tra về điện, có nghĩa là về lửa đó, coi có lửa hay không. Bất kể sửa chữa một cái máy nổ nào thì chúng ta cũng đều kiểm tra từ dễ đến khó. Tất cả những cái gì mà nó liên quan đến lửa thì chúng ta kiểm tra từ dễ đến khó trước. Chúng ta tháo buji này xuống và chúng ta kiểm tra. Đây, cái đầu chụp giật đây. Chúng ta kiểm tra coi ở buji có lửa hay không. Đó. Nếu mà buji không có lửa thì lúc đó chúng ta mới tháo tung máy, chúng ta kiểm tra ở bộ phận phát lửa bên trong. Đấy, các bạn. Đấy, không mà mắc mớ gì chúng ta tháo tung bộ phận khi không có lửa đó. Chúng ta tháo tung bộ phận này ra mà nó lại cái bộ phận lửa là do là nó cái dây này nó không tiếp xúc nha, dây bobin không tiếp xúc. Như vậy là vừa mất thời gian, vừa không khoa học nha các bạn. Cho nên là trước tiên sửa tất cả các loại máy nổ nào thì chúng ta đều kiểm tra từ dễ đến khó nhất, đơn giản rồi đến mới đến phức tạp. Bây giờ tôi tháo cái buji này ra và tôi giật coi nó có lửa hay không các bạn. Rồi đến lúc đó rồi chúng ta sẽ sửa chữa từng phần một, cũng như rất nhiều các máy mà tôi đã chia sẻ với các bạn. Bất kể một cái máy nổ nào đều có hai phần, phần điện và phần xăng. Hay nói cách khác là một phần là lửa và một phần xăng. Nếu mà lửa tốt, xăng tốt thì dứt khoát là nổ. Đó. Nếu mà lửa mà không có mà xăng tốt thì cũng không nổ, và lửa có mà xăng không tốt thì cũng không có nổ được. Đó, rất đơn giản vậy thôi. Đấy, và chúng ta kiểm tra xăng trước cũng được, kiểm tra lửa trước cũng được. Đấy, nhưng mà theo tôi thì kiểm tra lửa trước tiên. Đó, giờ các bạn theo tôi nha. Bắt đầu tôi tháo cái buji này ra và tôi kiểm tra lửa. Các bạn thân mến, như tôi đã nói thì để kiểm tra lửa ở cái máy phun thuốc trừ sâu 2 thì này thì chúng ta sử dụng cái tuyếp đây. Cái tuyếp này chúng ta mở cái buji đây. Chúng ta mở cái buji này ra, chúng ta kiểm tra lửa bằng cách chúng ta đây tháo ra và chúng ta kéo coi có lửa hay không các bạn. Đó, khi mà cái máy của chúng ta mà không có lửa thì chúng ta sẽ tháo tung tất cả. Lúc đó chúng ta tháo tung hết cái dàn vỏ này ra. Thế còn nếu như mà nó có lửa rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra tới cái bình xăng con này. Đó, nó chỉ có lửa và xăng thôi các bạn. Thì bây giờ tôi tháo cái buji này ra nha các bạn. Đó, rồi tôi kiểm tra có lửa hay không. Các bạn thân mến, qua một hồi kiểm tra thì chúng ta thấy rằng là cái buji này có lửa nha các bạn.
Có nghĩa rằng hệ thống lửa của cái máy phát điện của cái máy phun thuốc trừ sâu 2 thì này ấy, là cái hệ thống lửa của nó tốt. Đó, chúng ta lắp vô. Đấy, chúng ta siết vô đã. Đấy, bây giờ là chúng ta mới đến kiểm tra đến cái bình xăng con. Đó. Như tôi đã nói với các bạn này, chúng ta kiểm tra từ dễ đến khó. Chứ là lẽ ra chúng ta phải tháo tung cái vỏ này ra để chúng ta kiểm tra. Đấy, nhưng mà khi mà chúng ta tháo buji ra, chúng ta cầm chụp giật, chúng ta giật lửa thì thấy buji có lửa, chứng tỏ rằng là cái hệ thống đánh lửa của cái máy 2 thì này tốt, thì chúng ta không cần gì phải tháo cái hệ thống này ra là chi hết. Đấy, vừa mất thời gian mà nó lại hư hỏng, lại không phải lý do đó. Thế bây giờ là khách hàng có mang lại cho tôi cái máy đây của Việt Nam đây, Việt Nam sản xuất nha các bạn. Tất nhiên là cái cụm máy này thì chúng ta cũng phải nhập ngoại. Chúng ta chỉ sản xuất, nhưng mà cũng như là hãng Hyundai Việt Nam sản xuất tại Việt Nam các bạn. Máy móc thì của người ta, nhưng mà chúng ta chỉ có thay thế những cái vỏ, những cái phụ tùng đơn giản. Có nghĩa rằng khoảng cỡ 20% là Việt Nam sản xuất, thế còn đâu là do nước ngoài sản xuất. Đó. Thế, quay lại cái chuyện là cái máy 2 thì này ấy, mà khách hàng mang lại ấy, thì chúng ta kiểm tra lửa đã có tốt. Bây giờ đến kiểm tra đến bình xăng con. Đấy, và chúng ta sẽ tháo bình xăng con này ra. Đây, bình xăng con nó vậy đây. Bình xăng con này thì nó lại không có cái lược này các bạn thấy không? Mọi bình xăng con đều có một cái lược gió rất quan trọng nha các bạn. Nó chỉ bằng một cái mút để lược những cái bụi bặm ở gió ra thôi, nhưng mà không có nó thì máy móc của chúng ta sẽ rất mau hư hỏng. Chúng ta tháo cái bình xăng con này ra, và tiện đây tôi cũng chỉ xin review cùng các bạn luôn. Đây là hệ thống ga này. Đây, đó. Khi chúng ta kéo xuôi kim đồng hồ thì ở lên ga này, giảm ngược kim đồng hồ thì như là giảm ga. Thế còn đây là cái hệ thống này gọi là cái hệ thống giảm áp hoặc tăng áp. Nếu như tôi xoay theo chiều kim đồng hồ như thế này thì cái đầu ra nước, cái đầu ra bên phía kia các bạn, đây nước cái đầu bên này này. Đó, đây là cái đầu phun thuốc hoặc nước ra rất là mạnh. Đó, có nghĩa là áp lực nước ra đây rất là mạnh. Ở đây nếu như chúng ta điều chỉnh ở cái công tắc này, đây gọi công tắc cho nó dễ nha các bạn. Xoay theo kim đồng hồ thì lưu lượng nước ra rất là mạnh, còn xoay ngược kim đồng hồ thì lưu lượng nước ra rất là yếu. Lý do tại làm sao thì hôm nay tôi cũng xin review cùng các bạn luôn. Đây, khi mà chúng ta siết cái đây nó ghi rõ ràng là tiếng Anh này này. Đấy. Siết về phía này thì là nước ra là mạnh, mà xoay phía này thì nước ra yếu. Bởi vì khi mà chúng ta mà xoay về phía ngược kim đồng hồ đây thì cái hệ thống nước này từ cái trên bình nước của chúng ta đây, nó vào đây, nó xuống đây này, đây xuống cái ống này, nó vào trong cái hệ thống nén của chúng ta đây. Thế mà chúng ta mà đây là cái hệ thống gọi là công tắc, gọi công tắc trên dễ nha các bạn. Cái công tắc này là công tắc điều áp, có nghĩa rằng nếu như chúng ta vặn ngược kim đồng hồ thế này thì cái lượng nước ở trên bình này xuống bao nhiêu thì nó lên bấy nhiêu đây. Đó, nó lên cái vòi này, lên cái bình của chúng ta. Đấy, vặn ngược kim đồng hồ nha. Đó, thế còn nếu như mà chúng ta vặn xuôi kim đồng hồ, đây vặn xuôi kim đồng hồ thì lượng nước thuốc ở trên cái bình vô cái đầu này, đó, đầu vòi này không thể hồi tiếp lên trên cái bình theo cái ống này lên bình nữa, thì nó sẽ ra hết cái vòi bên này. Đó. Đó thì hôm nay tôi xin trình bày các bạn rất là kỹ lý do gì mà nó cái núm này, công tắc này gọi là công tắc điều áp của cái máy phun thuốc trừ sâu. Và những người nông dân thì người ta không cần là hiểu sâu sắc, người ta chỉ cần biết rằng là vặn xuôi kim đồng hồ thì là lượng áp suất ra lớn, lượng thuốc ra lớn, còn ngược kim đồng hồ thì lượng thuốc ra ít,
người ta cũng chẳng cần biết rằng là thuốc nó hồi tiếp lên bình rồi nó xuống ra sao. Đó. Còn đây là cái công tắc đây, đây là gọi là công tắc tắt máy nha các bạn, chạm mát đó các bạn, thì là sẽ tắt máy nổ. Đó. Thế vào đây là cái bình xăng. Nó bởi vì đây là cái máy 2 thì cho nên là xăng này pha chung với nhớt các bạn. Đó. Theo kinh nghiệm của tôi thì cứ 5 lít xăng 1 lít nhớt. Đó, nói vậy thôi. Cứ 5 lít xăng 1 lít nhớt. Chúng ta cho như vậy thì máy của chúng ta nó bền. Tuy nhiên là nó có ra khói đó, thế nhưng mà nhiều nhớt chút xíu thì nó cũng tốt cho máy. Đó. Thế và cũng nói với các bạn nghe rằng là cái loại máy này thì theo tính toán thì nó khoảng 1 ngựa tư thì 4 tiếng đồng hồ mới hết một lít xăng. 4 tiếng đồng hồ nha các bạn mới hết 1 lít xăng. Rất là hiệu quả, kinh tế. Đó. Thế bây giờ quay lại cái chuyện là máy này chúng ta nó khó nổ. Bây giờ thì chúng ta là lửa tốt rồi. Bây giờ chúng ta phải kiểm tra cái vấn đề xăng. Bình xăng con này. Bây giờ chúng ta tháo cái bình xăng con này ra và chúng ta kiểm tra coi nó hư cái gì. Thế các bạn. Đó. Đây này, chúng ta thấy là rõ ràng cái bơm này, cái bơm cục bộ nó đã hư rồi này ha. Đây. Bởi vì chúng ta cứ khoảng 30 phút sau mà chúng ta không bơm nữa thì chúng ta phải bơm cái xăng từ dưới bình xăng này lên trên cái bình xăng con, bình xăng lớn lên bình xăng con nha các bạn. Đây, nó có cái núm này. Đây, núm bơm này mà nó bể vậy rồi nó không bơm được lên nữa. Trước tiên đó nha là trực quan chúng ta đã nhìn thấy rồi, đây nó bể đây. Đó, đây nó bể nát đây này. Đó, bây giờ chúng ta tháo xuống nữa ha các bạn. Tháo xuống kiểm tra coi nó là nó hư hỏng hoặc nó nghẹt cái gì nữa ha các bạn. Đây thưa các bạn, cái bình xăng con của cái máy 2 thì này thì tôi tháo ra rồi đây các bạn. Đây nó ở đây này ha. Tháo ra đây. Đây đưa cho các bạn coi. Đó. Đây là cái núm mà người ta gọi là đây là cái núm bơm tay ấy các bạn. Để khi mà chúng ta không sử dụng khoảng 30 phút 1 tiếng cái máy ấy, thì chúng ta phải bơm để xăng ở dưới cái bình xăng con này, dưới cái bình xăng lớn này nó theo hai đường ống này các bạn, nó lên. Đấy. Chứ còn nếu chúng ta không bơm thì bình thường hơi nó không thể rút được xăng từ dưới cái bình xăng ở dưới này lên nha các bạn. Đây. Thế mà cái núm của chúng ta thì nó lại như thế này đây. Nó hư như thế này rồi đây. Đó, đây. Đấy. Thì bởi vì khách hàng để lâu ngày thì tất nhiên rằng là sử dụng không có cái gì là vĩnh cửu cả các bạn. Sử dụng một thời gian thì nó cũng lão hóa thì nó bị hư dậy. Ở đây là cái bình xăng con mà nó có cái núm nó còn nguyên này các bạn. Đây. Đấy các bạn thấy hai cái núm này nó khác nhau rồi ha. Đó. Đó đây. Thế chính lý do đó chúng ta phải thay cái núm này. Thế các bạn, thay cái núm này. Tất nhiên bây giờ thì cái núm này thì cũng không có liền, cho nên là chúng ta phải thay luôn cái bình xăng con này. Cái bình xăng con có sẵn này chúng ta thay luôn qua. Thế các bạn. Để có thời gian thì chúng ta sẽ mua thật nhiều cái núm này. Cũng rất ít khi cái núm này nó hư. Và cũng rất là ít khi người ta bán cái núm này các bạn. Đó cho nên là chúng ta chỉ có thể thay cái bình xăng mới thôi, cũng không bao nhiêu hết đâu các bạn. Ở biên giới chúng tôi thì bán cái bình xăng này khoảng 120 nhé các bạn. Đó. Tất nhiên không phải là bình xăng của Nhật rồi. Rồi bây giờ chúng ta thay cái bình xăng này vô nha các bạn. Đây thưa các bạn, tôi đã thay cái bình xăng con này xong. Bây giờ chúng ta bơm lên. Đây cái núm bơm. Đó, bơm xăng lên và chúng ta nổ máy coi nó hoạt động ra làm sao ha các bạn. Đây. Lên ga một chút xíu. Rất là khói hay các bạn. Đây.
Đây là chúng ta chỉnh cái xăng nó xuống đây các bạn. Ở đây đang chỉnh, chúng ta đang tinh chỉnh đây là cái ốc chỉnh xăng xuống, chứ không có cái loại nào mà gọi là chỉnh gió hết các bạn. Đây là chỉnh xăng lên và xăng xuống thôi thế các bạn. Chứ chúng ta có cái hai cái ốc chỉnh đây này. Nhiều bạn cứ nói là một ống một cái phích chỉnh một cái điểm chỉnh xăng và một cái điểm chỉnh gió, nhưng mà thực tế ra nó là chỉnh xăng lên và xăng rút lên và xăng vào trong vòng buồng máy, chứ không có cái gì gọi là chỉnh gió hết. Rồi gió thì đã lấy ở đây rồi này các bạn, chứ không có chỉnh gió chỉnh xăng gì hết, mà chỉnh là chỉnh xăng lên và xăng vào ha. Đó, thế thôi các bạn. Ta nới ra chút xíu. Đó. Đây là cái tay ga đấy các bạn, nó giảm tay ga đấy và cái tăng ga lên này. Tuy nhiên cái máy này thì theo tôi được biết thì bạc đã hở rồi đấy các bạn. Khói bạc đã hở bạc rồi. Chúng ta tắt ha. Đó, tuy nhiên là cái máy của chúng ta là cũng xài lâu cũ rồi. Đấy, chúng ta phải sửa nhiều. Đấy, và có khả năng là tư vấn cho khách hàng là mua một cái máy khác, mua cái máy Nhật khác. Đây cái máy này máy không phải là của Nhật nghe các bạn, hai thì không phải của Nhật. Xài nó cái tiếng nổ của nó mình chỉnh guarantee, nhưng mà thấy tiếng nổ tay rên rất là kêu đấy các bạn. Thế có nghĩa là lỏng lòng rồi đó. Thế nên là chúng ta cái này rất là hao xăng, đảm bảo rất là hao xăng. Nổ thì nổ đó, nhưng mà rất hao xăng. Thế nên là phải tư vấn với khách hàng là mua một cái máy Nhật khác để thay vô cái máy này. Thay cái máy này. Còn cái hệ thống bơm này thì vẫn còn tốt này các bạn, rất là ít hư hỏng, tốt cũng còn tốt. Cái máy này như thế này của Nhật cũng chỉ có 500-600 thôi các bạn. Đó. Khoảng 0,9 đến 1 ngựa đó. Chứ còn cái này là 1 ngựa 3. Máy là máy Trung Quốc các bạn. Thế còn máy Nhật thì chỉ 90 đến 1 ngựa thôi. Thế xài lúc đó thì người ta mới gọi là xài 4 tiếng hết 1 lít xăng ha các bạn. Đó. Thế còn cái máy này là xài hao xăng này. Thấy tiếng nổ rồi, thấy khói ra rồi, rất là nhiều cái hiện tượng báo giờ là cái máy này xài là rất hao xăng. Đó, để thôi thưa các bạn là tôi đã chỉnh sửa xong cái bình xăng con. Để đến một cái video nào đó tôi sẽ trình bày với các bạn là cách sửa chữa cái bình xăng con của cái máy 2 thì này. Nó tuy nhiên thì tôi luôn luôn là khuyên các bạn là lên mua mới. Lên mua mới, thứ nhất là chúng ta xài cái gì cũng có tuổi thọ hết. Mặc dù là đồ của Nhật thì chúng ta có thể xài được 5-7 năm mới hư. Đồ Trung Quốc hoặc những cái đồ lô thì chúng ta xài 1 năm. Nhưng mà cùng lắm là 1 năm 2 năm.
Thế nhưng mà chúng ta cứ liên tục phải thay thì nó cũng rất là cứ 1 năm chúng ta thay hoặc là 2 năm chúng ta thay. Đấy. Nếu như chúng ta không có mua được cái bình xăng con của Nhật thì chúng ta cứ mua cái bình xăng con mới này chúng ta thay vô. Còn chúng ta sửa chữa thì cứ 5-7 tháng chúng ta lại phải sửa chữa, mà cái giá tiền sửa chữa thì tuy nhiên không bao nhiêu, thế nhưng mà chúng ta phải liên tục phải mang đến tiệm ha. Nếu như các bạn làm ở nhà được thì tốt, nhưng mà tôi tin tưởng rằng là rất ít bạn làm được ở nhà, cho nên tôi khuyên các bạn cứ lên mua mới. Đấy, sửa chữa cái này người ta cũng lấy các bạn là 70.000 công sửa chữa đó. Đấy, thế nhưng mà mua mới là chỉ có trăm mấy à. Thế thì các bạn thấy sao? Các bạn cứ một lần các bạn mua mới, các bạn thay vô cái là chắc 100%. Dù bình xăng lô, đấy, nếu mà được bình xăng zin thì của Nhật thì xài được bền lâu. Thế nhưng còn bình xăng lô thì các bạn cũng xài được 1 năm 2 năm. Thì chúng ta lại bỏ đi, chúng ta thay bình xăng mới. Đấy. Cũng xin nói với các bạn rằng nó chỉ có lỏng lòng ha và bình xăng hư thôi, chứ còn cái hệ thống điện là rất là khó hỏng. Đó, rất là khó hỏng. Đó thì hôm nay tôi xin tiện là có khách hàng mang lại cái máy phun thuốc trừ sâu 2 thì tôi xin review cùng các bạn luôn. Đó là nguyên nhân và hiện tượng khó nổ là chỉ có do bình xăng con. Đấy, thì thân chào các bạn.